Xin chào các bạn, mình là Huyền Trang, mình đến từ Quốc Oai, Hà Nội. Năm nay mình 37 tuổi. Mình xin chia sẻ cái hành trình mình vượt qua tâm bệnh sau khi được học tri thức từ bộ ba cuốn sách Na Lát La Lan Đà từ tác giả Hoàng Văn Trường ạ. Thì từ khoảng năm 2019, khi đó là mình đã có những cái biểu hiện của tâm bệnh, đó là mình cứ nghe thấy những cái tiếng nói bên tai này, thì những cái nhìn thấy những cái hình ảnh trong đầu và nó cứ diễn ra hàng ngày luôn. Và lúc đó là ngày nào mình cũng nằm mơ thấy nào là chăn, nào rắn này, nhắc cục chiến tranh này, rồi rất là nhiều cái điều tiêu cực khác ấy. Và trong tình trạng sức khỏe lúc nào cũng mệt mỏi, đầu óc thì nó cũng không, càng ngày nó càng giảm sút ấy, nó không còn minh mẫn. Và mình rất là bí bách, vì trong cái cuộc sống tương tác với mọi người hàng ngày ấy, thì là trong đầu mình nó luôn bắn ra những cái hình ảnh tiêu cực. Mình luôn nghe thấy những cái lời xúi làm những cái điều tiêu cực, những cái điều xấu xa. Và trong cái thời gian đó thì mình cũng đã tìm hiểu xem là nguyên nhân là vì sao, nhưng mà mình cũng không biết là vì sao, nên là mình đành phải sống chung với nó trong vòng mấy năm trời. Và mình chỉ biết rằng là mình sẽ cố gắng kiểm soát và không làm theo những cái điều tiêu cực đó. Và đến năm 2013 thì cái tình hình của mình trở lên rất là tồi tệ. Khi đó là sức khỏe của mình giảm sút một cách trầm trọng luôn, một cách xuống dốc không phanh ấy. Và hiện tượng ảo thanh ảo giác thì nó diễn ra càng nhiều, và thường xuyên mất ngủ nữa. Và trong cái giai đoạn đó là tình hình sức khỏe là mệt mỏi, thì mình đến chỗ làm ấy, cảm giác nó như một cái xác sống. Có mỗi một giai đoạn mất đến mấy tháng liền là mình gần như không làm được cái việc gì, mình chỉ nằm hoặc là ngồi, thì cả ngày chỉ muốn thở. Và lúc đó là mình cảm thấy rất là tồi tệ rồi. Và cảm giác như là mình sắp không thể nào kiểm soát được cái hành vi và cái ý nghĩ của chính bản thân mình nữa. Và có một điều rất là may mắn rằng là đến tháng 3 năm 2024 thì thầy Hoàng Văn Trường, thầy có đưa ra một cái thông báo là thầy sẽ mở một cái lớp Zoom để hỗ trợ những cái bạn học tri thức hai chân lý. Thì lúc đó là mình rất là vui mừng đăng ký vào lớp học Zoom của thầy vào tối chủ nhật hàng tuần, và Zoom của đội ngũ hỗ trợ nữa. Và lúc đó là cái tâm trí của mình rất là rối bời, trong đầu là rất là nhiều câu hỏi vì sao. Mình cứ thắc mắc và không hiểu vì sao mình cứ bị tâm bệnh như vậy mãi, và mình cũng không hiểu rằng vì sao cuộc sống của mình nó cứ lên bờ xuống ruộng, mà trong khi mình cũng không có làm hại ai cả. Rồi công việc làm ăn thì nó rắc rối nhiều điều rất là linh tinh. Trong cái thời gian đầu mà mình được học tri thức từ bộ ba cuốn sách ấy, thì mình xung đột cực kỳ là dữ dội luôn. Thì phải đến 1/3 cái cuốn sách đầu ấy, là mỗi khi mình nghe xong một chương sách này, mỗi khi mình đọc xong một chương sách và mình chép lại một chương sách đấy, thì là mình xung đột một cách dữ dội đến mức mà mình nằm lịm đi trong vòng vài tiếng đồng hồ, cảm giác như kiểu bị bất tỉnh nhân sự ấy. Lúc đấy là chỉ có nằm để thở, không làm được bất cứ một cái việc gì ấy. Mình cảm thấy rất là kinh khủng. Nhưng mà có một điều lạ là sau mỗi lần như vậy, sau mấy tiếng đồng hồ tỉnh lại, thì mình lại thấy cái sức khỏe của mình nó tốt lên được một xíu. Thế là mình rất có động lực để tiếp tục nạp tri thức vào ấy. Và trong cái giai đoạn đó là người mình nổi mụn nhọt khắp cơ thể, ngứa ngáy khắp nơi, và có những cái hạch to bằng 2 ngón tay ấy, nó nổi ở khắp người luôn đấy. Và mình cũng rất lo lắng ấy, nhưng mà rồi vẫn cứ tiếp tục nạp tri thức. Và sau một thời gian này, những cái mụn nhọt và hạch đấy thì là nó teo dần và biến mất. Và trong cái thời gian đầu mà học buổi Zoom hỗ trợ từ thầy thì mình cảm thấy rất là buồn ngủ, không thể mở nổi mắt ra, và người thì đau mỏi, nhức mỏi một cách kinh khủng, mệt dã man luôn. Mà rõ ràng là trong trước cái lúc đó mình vẫn ngồi làm việc được đấy. Nhưng mà sau khi mà mình nghe Zoom của thầy cái là những cái hiện tượng đấy nó ngay lập tức nó diễn ra, mà mình cảm giác không thể chịu nổi. Nhưng mà sau một thời gian thì những cái biểu hiện đấy nó đã giảm xuống dần, và dần dần là không có nhiều nữa. Và trong cái giai đoạn đó thì mình cũng có đi học thêm ở ngôi nhà hai chân lý. Và mỗi khi mà mình có những cái vướng mắc này, những cái khó khăn này, những cái thắc mắc,
thì mình lại liên hệ với đội ngũ admin là những cái bạn học trước đã hiểu và bây giờ là hỗ trợ những cái bạn học sau ấy, và các bạn cũng đã từng bước giúp mình gỡ rối từng những cái nút thắt ấy. Và chỉ sau hơn 6 tháng thì mình đã sức khỏe của mình đã trở lại bình thường mà ổn định lại, và cái hiện tượng ảo thanh ảo giác thì nó đã giảm đi đến 80-90%. Và trong cái quá trình học ấy, thì mình cũng đã nhận diện được chính bản thân mình ấy. Trước kia là cũng có rất nhiều điều tiêu cực, và bây giờ cũng đã từng bước mình thay đổi từng chút một ấy. Và cái thành quả bây giờ là mình rất vui mừng và hạnh phúc khi mà cả gia đình mình, chồng mình, mẹ mình, rồi các con, rồi các ông các bà, các anh chị em đã đồng hành cùng với mình hàng ngày, từng chút học tri thức từ bộ 3 cuốn sách Nalat Lalanda. Và mình mong rằng là các bạn hãy tin tưởng rằng tri thức từ bộ sách Nalat Lalanda là chỉ đem lại lợi ích và con đường phát triển bền vững đến tất cả mọi người và xã hội. Và mình mong rằng những cái bạn mà có cái bệnh lý và bệnh tâm như mình hãy cố gắng tin tưởng, kiên trì và quyết tâm học và nạp tri thức, và cố gắng thực hành theo tri thức, thì rồi các bạn cũng sẽ khỏi bệnh như mình thôi. Và mình xin tri ân đến thầy Hoàng Văn Trường, và cảm ơn tất cả các bạn admin đã hỗ trợ mình trong thời gian qua, và xin cảm ơn cả nhà đã lắng nghe.